Hello mọi người. Thời tiết này nắng quá mọi người. Trái tầm ở 39 độ á. Nắng quá. Này giờ có cho ly sinh tố ăn vô chất mót thì khỏe người ghê. Giờ chắc cục que mà giờ mua sinh tố đâu rồi. Giờ mình có một cái trái này thì để ăn thế sinh tố được mình. Đây. Ngon. Sinh tố hờ luôn trái này nè. Ồ. Trái này ăn vô chất mót lắm mọi người. Mời các bạn nghe. Nó cứng mà ngon. Ăn mót lắm, ăn thế sinh tố nghe bạn. Ngồi có bọn có cái trái này là em rồi ăn, không cần đi mua sinh tố cho mày tốn thời gian xà lát rồi lượng. Mở bọn em.